Hello, xin tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã trở lại với channel của mình. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ lại tiếp tục luyện tập những thuật toán mà nó có thể sử dụng được ở trong graph hoặc là ma trận. Mình đi qua bài Leet Code số 200, Number of Islands. Mình có một cái mảng hai chiều, có các giá trị là 0 và 1. Giá trị 1 tượng trưng cho đất và giá trị 0 tượng trưng cho nước. Những ô số 1 này sẽ được liên kết với nhau theo hàng ngang và hàng dọc để tạo thành một cái hòn đảo. Và mình phải xác định xem có bao nhiêu hòn đảo ở trong cái ma trận. Ở ví dụ số 1, mình có thể nhìn thấy một nhóm những ô số 1 được liên kết với nhau và đây chỉ là một hòn đảo. Ở trong ví dụ 1 chỉ có duy nhất một hòn đảo. Qua ví dụ 2 mình sẽ có nhiều hơn. Mình có một hòn đảo, hai hòn đảo và ba hòn đảo. Một hòn đảo thì những ô số 1 sẽ được liên kết với nhau theo chiều ngang và chiều dọc. Ở đây chúng nằm chéo nhau nên là mình sẽ tính là hai hòn đảo riêng biệt. Ở trong ví dụ 2 mình có ba hòn đảo. Tuy nhiên nó là bằng mắt thường, mình có thể phân loại ra những hòn đảo. Nhưng mà với máy tính, chúng sẽ cần thuật toán để có thể làm được việc này. Bây giờ thì mình sẽ đi vô cái cách giải thôi. Thuật toán đầu tiên mình dùng là DFS. Đây là thuật toán tìm kiếm theo chiều sâu để duyệt cây hoặc là đồ thị. Mình bắt đầu từ mẫu đất bất kỳ. Mình dùng thuật toán tìm kiếm những ô liên kết với nhau. Và tập hợp những ô này sẽ tạo thành một cái hòn đảo. Ngoài ra mình có một hashset. Mình sẽ đặt tên là visit. Mỗi lần mình duyệt qua một ô mình sẽ thêm nó vào hashset của mình. Tại vì mình không muốn duyệt qua một ô hai lần. Nó có thể làm sai lệch kết quả của mình. Mình sẽ đi qua từng ô ở trong cái ma trận. Những ô nước mình bỏ qua, mình không quan tâm. Và khi mình gặp một ô đất, mình sẽ bắt đầu thuật toán DFS tại đây. Mình gọi ô hiện tại của mình là ô A. Mình thêm ô A vào visit, có nghĩa là mình đã duyệt qua ô A này rồi. Với thuật toán DFS, mình sẽ cố gắng đi sâu xuống theo một hướng. Thì ở đây mình chỉ có một đường, mình đã tới ô B và mình đã duyệt qua ô B. Mình tiếp tục đi sâu xuống theo một hướng, thì mình chọn là đi sâu xuống phía dưới. Mình tới ô D và tiếp tục đi sâu xuống, mình tới ô G. Tại ô G, mình không thể đi sâu xuống thêm được nữa. Mình quay trở lại ngã rẽ gần nhất là ô D, đi một ngã khác. Mình đi bên phải, thì mình đã duyệt qua nốt E. Mình lại tiếp tục đi sâu bên phải, mình thêm nốt F vô visit, mình đã duyệt qua nốt F. Thì ở đây mình không thể nào đi sâu xuống thêm được nữa, nên là mình quay trở lại ngã rẽ gần nhất là ô E và mình đi hướng khác là mình đi lên trên. Mình cũng sẽ thêm cái ô C này vô cái visit. Vậy là mình đã tìm được một hòn đảo. Mình lại tiếp tục tìm kiếm những hòn đảo mới. Nếu như mình gặp ô số 1 nhưng nó đã ở trong hash map thì đương nhiên mình sẽ bỏ qua. Ở đây mình cũng sẽ có thêm một hòn đảo nữa. Mình cũng sử dụng thuật toán DFS để mình tìm những ô số 1 liên kết với nhau. Vậy là tổng cộng mình tìm được hai hòn đảo. Mình phân tích độ phức tạp time complexity sẽ là O of M nhân với là N. Bởi vì mình sẽ đi qua hết tất cả những ô ở trong cái ma trận. Và space complexity sẽ là O of M nhân với là N. Vì mình có thêm một cái hash map. Trong trường hợp tệ nhất, mình sẽ phải thêm vô tất cả các ô ở trong ma trận. Mình qua phần code của DFS trước nhé. Đầu tiên, mình sẽ đi định nghĩa kích thước của ma trận. Row và column sẽ bằng len grid và len grid tại 0. Ở đây mình có hàm DFS nhưng mà mình sẽ chưa triển khai vội. Mình có hai vòng lặp for R in range rows và for C in range column. Để mình duyệt qua hết tất cả các ô trong cái ma trận thì mỗi ô sẽ có tọa độ là R và C. Và mình sẽ gọi hàm DFS nếu như ô hiện tại là ô đất và nó phải thỏa mãn điều kiện là mình chưa duyệt qua ô đất này, có nghĩa là R và C not in visit. Tiếp đó mình chỉ chạy DFS tại câu hiện tại thì nó sẽ thêm tập hợp những ô số 1 vô là cái biến visit. Mình có một biến gọi là result, chính là số lượng hòn đảo mà mình phải trả về. Sau khi mình sử dụng DFS có nghĩa là mình đã tìm được một hòn đảo, mình sẽ cộng một với kết quả của mình. Việc cuối cùng mình chỉ việc trả về result. Ok, thì bây giờ mình sẽ đi triển khai cái hàm DFS. Điều quan trọng đầu tiên là mình phải có cái điểm dừng, cái base case. Nếu như nó outbound R bé hơn 0 hoặc là R lớn hơn bằng rows hoặc là column bé hơn 0 hoặc là column lớn hơn bằng columns hoặc là R và C đang ở trong visit hoặc là grid tại R và C bằng 0 thì mình sẽ return. Ngược lại thì mình sẽ thêm nó vô cái hash map để đánh dấu là mình đã đi qua ô này rồi. Ở đây mình chưa định nghĩa biến visit thì nó sẽ là một cái set. Mình cũng sẽ đi định nghĩa direction thì nó sẽ chứa những direction mà mình sẽ đi theo. Quay trở lại hàm DFS. Lúc này mình sẽ đi theo 4 hướng. Thì mình sẽ có một vòng lặp for DR và DC in direction. Đã lấy những hướng đi ở trong cái mảng direction. Tọa độ mới của mình gọi là new R và new C sẽ bằng R cộng DR và C cộng DC. Và mình lại gọi DFS tại new R và new C. Cuối cùng mình chỉ việc return. Tuy nhiên ở trong cái mảng này nó sẽ chứa các chuỗi là 0 và 1. Nên là ở đây thay vì là integer thì mình phải biến nó thành một cái chuỗi. Dưới đây cũng vậy. Mình sẽ biến thành chuỗi số 1. Mình sẽ submit thử nhé. Ở đây time complexity sẽ là O of M nhân với lại N và space complexity cũng sẽ là O of M nhân với lại N. Bây giờ mình sẽ qua thuật toán thứ hai thôi. Ngoài ra mình cũng có thể sử dụng thuật toán BFS. Đây là thuật toán tìm kiếm theo chiều rộng, cũng được dùng để duyệt cây hoặc là đồ thị. Ở trong thuật toán trước, mình sẽ cố gắng đi sâu xuống
Nhưng với BFS, mình sẽ cố gắng đi rộng ra. Mình chạy thuật toán trên một ô bất kỳ, ví dụ là OA. Mình thêm OA vô visit để đánh dấu là mình đã duyệt qua OA. Mình sẽ cố gắng đi rộng ra với những ô liên kết với nó là OB và OD. Mình cũng phải thêm vô cái biến visit. Mình set tại OB trước thì OB sẽ liên kết với lại OE, nên là mình sẽ duyệt qua OE. Tiếp đó từ OD mình có 3 ô liền kề nhau là OC, OE và OF. Tuy nhiên thì OE mình đã duyệt qua rồi nên mình sẽ duyệt qua OC và OF. Mình cũng không quên thêm vô hashmap. Từ OE thì mình sẽ duyệt qua cái ô liền kề nó là OG, và từ F mình duyệt qua ô liền kề là H. Thì thuật toán tìm kiếm BFS nó cũng chỉ đơn giản như vậy thôi. Mình sẽ đi sâu vào cách triển khai nó khi mà mình đi qua phần code. Nhưng trước đó mình sẽ phân tích độ phức tạp. Time complexity của mình sẽ là O of M nhân N. Và space complexity vẫn sẽ là O of M nhân N. Bởi vì mình có cái hashmap visit này. Và không để các bạn đợi lâu nữa, bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Thay vì mình sử dụng DFS, mình sẽ thay đổi thành BFS. Dưới đây mình cũng sẽ gọi là BFS. Với thuật toán BFS, mình sẽ có một cái queue. Và đầu tiên trong cái queue của mình sẽ có ô O và C. Có nghĩa là mình sẽ xuất phát từ ô O, C. Và ô O và C hiện tại của mình đang ở trong queue, nên mình cũng sẽ thêm cái ô đó vào cái biến visit luôn. Mình có một vòng lặp cho tới khi nào cái queue này nó rỗng. Mình sẽ có một vòng lặp là lấy hết tất cả các ô hiện tại ở trong queue ra. Mình pop cái queue ra thì ô hiện tại của mình sẽ có giá trị là O và C. Mình lại tiếp tục có 4 hướng for TR, DC indirection. Ô mới của mình sẽ có tọa độ là new O và new C, sẽ bằng O cộng DR và C cộng DC. Mình cũng sẽ thêm ô mới này vô queue, nhưng mình phải chắc chắn rằng cái ô mới này là ô đất. Mình sẽ không thêm một ô nước hoặc là một cái ô ra khỏi matchup vô cái queue của mình. Thì mình sẽ có điều kiện cũng tương tự như điều kiện ở DFS. Thì tại đây, nếu như ô mới rơi vào một trong những điều kiện trên, mình sẽ continue. Ngược lại, mình sẽ thêm vô cái queue của mình. Nó sẽ là ô mới có giá trị là new O và new C. Mình cũng không quên thêm vô cái biến visit. Nó sẽ là tuple new O và new C. Cuối cùng khi mình thoát khỏi vòng while, mình sẽ return. Bây giờ mình sẽ submit thử nhé. Và time complexity sẽ là O of M nhân với lại N. Space complexity cũng sẽ là O of M nhân với lại N. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn muốn luyện thêm về LeetCode thì có thể cân nhắc channel của mình. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.